Xong anh em đang test thử nè. Để gọi giờ nè. Đó, test thử đó. Chặn lái nó ngang hàm giống lên đó. Chạy luôn. Xong rồi chạy luôn. Đây ở dưới Giang nha. Dưới Hậu Giang nha. Mấy cây 95 nha. Em sửa hôm qua giờ đó rồi mới tới mình á anh em. Chuyên gia chị mấy ông nội 95, 100, 93 rồi ha. 70 đó, chuyên gia bị lái không ăn nha. Dở hàm không lên, chân không lên á. Thằng 95 này nó xài ben điện đó anh em. Chân ben điện luôn nha. Hàm luôn, sơ bư luôn nha. Này ở dưới Hậu Giang, Cần Thơ anh em. Sửa xong nè, chủ máy đang test thử ra. Thử xong mình về quê ha. Về An Giang nha. Hãng sơ cụ hôm qua này còn như nó hư nè. Đó, chạy thử đó. Xong mình chạy thử đó nè. Một phát màu anh em. Không anh em. Thì Lương hỏi mình ha, năm này Hậu Giang, Cần Thơ á. Đây. Thừa cái bơm nách hư, mua 2-3 gái rồi cuối cùng bơm nách không hư anh em. Đó, này chạy thử ra nè. Thì ấy cho mình một like anh em. Xong anh em. Đó, nó cắt nữa, ngon lành đúng không? Cửa một phát mà anh em. Chuyên gia máy nông nghiệp anh em. Anh em nào có điện thì vô YouTube tầm độ 4 á. Vô YouTube được nha, đăng trên nó tốt nè, bị phá anh em. Đó. Cho dụng máy nó hết chạy thử vài vòng á. Sẽ kéo đây. Chào anh em.